Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ hai món bánh dân gian quen thuộc nè. Bánh bò, bánh tiêu, hai món bánh không thể thiếu, mà ăn kèm thì lại cực kỳ ngon luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện hai món bánh dân gian ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Đầu tiên là 100g bột mì đa dụng cho bánh bò, 100g bột gạo lọc, loại mịn cũng được. Và bên đây là 100g đường, 3 loại là tỷ lệ 1:1. 300ml nước cốt dừa nha, nước béo béo cho nó ngon. 1 muỗng cà phê men khô, ở đây mình dùng khoảng 3g men ngọt, loại men làm bánh mì. Và 1 muỗng cà phê vung baking powder, bột nở làm bánh. Nửa muỗng cà phê muối. Rồi cho 100g bột mì đa dụng vào trong thau nè. Cái loại bột thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. 100g bột gạo cùng với 100g đường là 1/3 chén á. Muỗng cà phê men khô, thêm chút muối để bánh nó đậm đà. Các bạn sẽ trộn sơ lên cái nè, cho các loại bột nó hòa quyện với nhau, rồi sau đó mình cho tiếp 300ml nước cốt dừa vô. Cái nước cốt này là các bạn pha với nước ấm để cho men của mình nó nhanh nở, chứ đừng có được nóng quá, hay nóng quá nó cũng chết men á. Mình sẽ trộn thật là đều, sau đó mình lọc qua cái rây để cho nó mịn hơn. Phần bột bánh bò xốp thì mình làm nó sẽ hơi sệt một chút, chứ nó không có lỏng. Nếu lỏng quá là cái bánh ra nó bị mềm. Bánh xốp này không cần phải động tay vào để nhồi bột giống như cái bánh rễ tre, chỉ cần mình khuấy đều. Tiếp theo 1 muỗng cà phê bột nở nè, cũng cho vào trong bột mình trộn luôn. Bột nở này giúp tạo thêm cái độ xốp ngon cho bánh. Men nở thì giúp bánh của mình nó nở ngon. Rồi bây giờ bột đã đạt rồi ha, nó sẽ sọt vậy nè. Mình sẽ đậy kín lại, mình chờ khoảng 2 tiếng đồng hồ cho nó nở. Bánh tiêu thì mình dùng ở đây 2 chén bột mì đa dụng 300g, 170ml sữa tươi, là có đường hay là không đường đều được, 3 muỗng canh đường, chút xíu muối, 1 muỗng cà phê men khô 4g. Còn này là mè trắng nha. Mình sẽ cho hết 2 chén bột mì đa dụng vào trong thau, 4g men nở, 3 đến 4 muỗng canh đường, tùy các bạn thích ngọt nhiều hay ít, dằn thêm chút muối, 170ml sữa tươi. Sữa tươi làm bánh tiêu thì nó thơm, các bạn chiên lên cái bột bánh của mình nó xốp xốp, ăn nó cũng ngon hơn so với nước, nhưng mà các bạn cũng có thể thay bằng nước. Mình trộn đều thì mình thấy bột nó đã phủ hết cái phần sữa tươi nè, không có thấy bột khô nữa ha. Bây giờ bắt đầu mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình dùng tay để nhồi bột, cho bột của mình nó quyện lại thành khối. Cái bánh tiêu này làm cũng không khó, đặc biệt là làm với men thì rất là nhanh nở. So với làm bằng bột nở thì các bạn làm men nó sẽ ngon hơn. Bột thành khối rồi, bây giờ mình đậy kín lại, mình chờ 1,5 tiếng đến 2 tiếng cũng cho nó nở gấp đôi. Bây giờ sẽ xóc cái khuôn bánh bò ra để mình hấp bánh bò nha. Các bạn dùng tiếp cái khuôn silicon quét dầu. Có thể dùng khuôn nhôm hoặc là khuôn silicon, hoặc là những cái chén nhỏ nhỏ đó. Nhớ là quét dầu để chống dính. Mình không cần phải hấp trước. Quay trở lại bột, mình ủ 1,5 tiếng là mình thấy nó nở gấp đôi là được rồi. Nếu trời có mát quá thì các bạn chờ 2 tiếng. Khuấy đều lên để cho nó loại bỏ những cái bọt khí nhỏ nhỏ nè, để cho cái bánh của mình khi hấp lên nó sẽ mịn hơn, nó không có bị lỗ lỗ đó. Rồi bây giờ sẽ gót bột vào trong cái khuôn để hấp. Khuôn silicon này chịu nhiệt nên không có cần phải hấp nóng, mà các bạn lấy bánh ra nó cũng dễ. Mình có bán ở trong kênh nha, nếu mua thì các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, chọn mua ủng hộ mình ha. Mình cứ gót, đừng có cho nó đầy quá, trừ hao chút nó còn nở lên. Mình có hấp thêm cái khuôn nhôm tròn. Hấp bánh bò thì các bạn để lửa cao, mình hấp 12 phút với khuôn này là nó chín. Sau 12 phút tắt bếp, bánh của mình nó nở nứt ra luôn nè. Bánh vậy là ngon rồi đó, mình lấy ra chờ nguội. Rồi quay trở lại cái phần bột bánh tiêu thì các bạn sẽ lấy nó ra ngoài cái mặt phẳng ha. Bột nó nở lên gấp đôi là được à. Cái men này là cái men ngọt, nhanh nở nên là làm cũng dễ lắm.
Thời tiết chỉ cần hơi ấm ấm thôi là bột nó nở nhanh nè, chứ không phải miên lạc thì nó lâu nở hơn. Mình sẽ chia bột ra luôn nha, thích cái bánh lớn hay nhỏ thì các bạn chia bột của mình nó sẽ hơi ẩm mềm thì bánh ra nó mới xốp. Các bạn làm bột mà nó hơi cứng là ra cái bánh nó dễ bị chai. Mỗi một viên bột thì mình sẽ lận từ bên ngoài vào trong để cho cái mặt bột nó láng. Chút các bạn cán nó ra thì cái bề mặt của cái bánh nó sẽ láng hơn. Cũng làm lần lượt tương tự hết những cái cục bột còn lại. Xong rồi cái cục bột mà mình làm đầu tiên đó, mình sẽ ép nó ra, phủ mè lên. Lúc này bột còn ẩm, các bạn phủ mè nó sẽ bám. Đừng có cho bột khô lên nha, cho bột khô lên là nó sẽ không bám mè. Sau khi mà phủ mè xong thì hãy cho bột khô lên để bắt đầu cán bột. Mình sẽ cán cho nó mỏng. Thích cái bánh mà nó có ruột thì các bạn cán vừa, còn thích cái bánh mà nó mỏng mà nó nở to thì các bạn cán thật là mỏng là cái bánh nó nở to ra. Cán xong qua hết nè. Khi mà cán xong rồi khi mà cái miếng bột đầu tiên các bạn sẽ lấy ra mình đem chiên là được rồi nha. Tại thời gian mà mình cán thì cũng khoảng 5 đến 10 phút rồi. Dầu phải nóng sôi, mình để mức lửa trung bình thôi. Các bạn sẽ cho miếng bột vô. Khi mà cho vô các bạn nhớ xay để cho nó nóng dầu từ từ. Nó nổi lên trên mặt. Múc dầu nóng mình tưới lên. Tưới dầu nóng lên thì cái bánh nó sẽ phình ra. Bắt đầu nó nở phình ra nè, các bạn có thể lật trở bề lại nha. Mình vẫn tiếp tục tưới lên. Cho nó vàng đều hai mặt là bánh nó chín ngon. Bánh tiêu làm bằng men thì nó cũng dễ thành công. Lấy miếng bột tiếp theo. Mình cũng vẫn cho vào chảo dầu mình chiên. Có hai cách chiên. Cách thứ nhất là mình tưới dầu trực tiếp lên bột. Cách thứ hai là các bạn đè nó xuống rồi đó mình lật đều. Lật qua lật lại cho nó đều cái miếng bột là bắt đầu bánh của mình nó sẽ nở nha. Bánh chiên vàng hai mặt. Khi mà nó nở là nó nhanh vàng lắm. Các bạn trở qua trở lại cái là bắt đầu cái bánh của mình lấy ra được rồi. Cái phần mè mà nó có gớt ra nhiều thì mình múc mình bỏ đi. Bánh bò nãy giờ nó cũng nguội rồi nè. Giờ mình sẽ lấy bánh bò ra ha. Bánh bò xốp, nở đều bung cánh. Cái mặt bánh thì láng bóng nè. Mình làm cái bột mì này thì nó trắng bánh, nó không có bị ngà bánh đâu. Cái khuôn lấy ra cũng dễ dàng nữa. Dù là bánh nóng hay bánh nguội các bạn lấy ra nó cũng dễ lắm. Bánh tiêu mình chiên xong hết rồi nè. Chiên xong các bạn để qua một bên cho nó ráo dầu thì dựng đứng bánh lên nó sẽ không có bị sẹp. Hai món bánh dân gian kết hợp lại thì ăn nó đặc biệt, nó ngon. Một món ăn vặt siêu đơn giản, vừa có thể no bụng cho bữa sáng nè, mà có thể làm bữa xế, món tráng miệng nữa. Bánh bò làm kiểu này thì ai cũng sẽ thành công. Với hai công thức bánh này dù là các bạn học làm lần đầu cũng sẽ thành công ngay luôn. Mình dùng hoàn toàn từ men. Làm nó cũng dễ, không có phải là ủ giống như cái kiểu bột khai. Đối với bánh tiêu bột khai là làm không kỹ nó sẽ bị hôi bột và bánh nó cũng khó nở. Làm bánh này dễ ăn lắm các bạn, nó không hăng mùi nè, mà nó thơm cái mùi men giống như là mùi men rượu vậy đó. Mình sẽ cắt cái bánh tiêu ra để dồn cái bánh bò vô nha. Bánh tiêu này ngoài dồn cái bánh bò ở bên trong thì các bạn mình dồn cái xôi ngọt ăn cũng ngon lắm á. Xôi ngọt cái cho thêm đường dừa muối mè vào trong nha, ăn cũng hấp dẫn. Đây cái bánh bên trong nó xốp mềm nè, nó nhẹ chứ nó không có nặng. Bánh bò thì ăn nó béo nước cốt dừa nó mới ngon. Còn bánh tiêu các bạn ăn vào nó phải có cái mùi thơm. Bột nó có sữa tươi nên nó thơm. Kết hợp lại nó có cái mùi men nhẹ nhẹ đó. Ngọt, thơm, vừa béo nước cốt dừa nữa nên là bánh đậm đà lắm. Bánh tiêu này các bạn để 2 ngày nó cũng không bị cứng nha, vẫn xốp mềm ngon à. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm thì bấm vào góc trái video kênh nha. Lựa chọn mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.